Đây cái màu này đẹp ơi là đẹp luôn. Cái này là hoa linh lang cả nhà. Ui màu xanh đẹp dã man. Rất rất là đẹp. Thương hiệu Nishigawa Nhật Bản chính hãng đây. Cái lông của nó đẹp lắm ý. Đây cận chất này. Cái này ấm bất chấp thời tiết. Nhiệt độ âm cũng chẳng sao. Nếu mà là nhiệt độ âm thì các bạn dùng hai cái. Một cái dùng ở trên, một cái dùng ở dưới thì chẳng còn gì để nói nữa. Rất đẹp nha.